Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh kẹp giòn nha. Cái kiểu bánh kẹp nước cốt dừa. Bánh ăn rất là ngon luôn. Mình nướng ở trong cái khuôn bánh kẹp trái tim kiểu truyền thống luôn nè. Dễ làm mà ngon miệng và mình ăn được lâu nữa. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Mình có đầu tiên là 2 cái trứng ha. 2 trứng này là trứng vịt luôn á. Mình làm theo kiểu xưa cho nó béo. 100g bột gạo nè, có cái loại hạt thì nó sẽ ngon hơn, không có thì dùng loại mịn. Và bên đây là một chén bột năng 150g. Bột mì hay là bột mì đa dụng 250g. 200g đường cát, thêm chút muối nữa nha. 600ml nước cốt dừa, nước cốt béo béo cho nó ngon. Rồi bây giờ cho hết 2 cái trứng vào thau. Cái trứng này lớn các bạn ha. Nếu mà dùng trứng nhỏ thì mình phải dùng 3 cái cho nó đủ cái độ xốp béo ngon. Khuấy cho nó đều lên. Phần trứng này mình không có đánh bông cho nên là các bạn khuấy hơi lâu một chút. Mình cho thêm ống vani nữa để khử cái mùi tanh của trứng, đồng thời giúp cho bánh của mình nó thơm hơn. Thêm muối vô luôn nè, bánh ngọt cũng phải có muối thì cái vị nó mới đậm đà. Mình khuấy chút xíu thì bây giờ mình cho 600ml nước cốt dừa vô. Phần nước cốt này mình ép ra từ 400g dừa cùng với nước nóng nha. Rồi cho hết 200g đường vô luôn. Các bạn sẽ trộn đều ha. Mình vừa trộn vậy nè, giúp cho đường nó tan, cũng giúp cho trứng của mình nó sẽ được đều hơn á, nó không có bị lợn cợn. Trộn xong thì mình hãy lấy bột cho vô ha. Các bạn khuấy vậy nè, khoảng 5 phút để cho trứng nó dậy lên á, thì bánh của mình nướng ra nó mới ngon. Mình không có dùng bột nở cho nên là các bạn kỹ cái phần này chút xíu. Rồi cho 100g bột gạo vô. Mình dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt vậy nè. 150g bột năng. 250g bột mì đa dụng. Tổng cộng 3 loại bột mình dùng là nửa ký á. Có thể thêm chút xíu bột nghệ cho cái màu bánh nó đẹp hơn, còn không có thì các bạn bỏ qua cũng không sao nha. Mình trộn thật là đều để cho bột nó tan kỹ ra. Cái bước này nếu mà các bạn không có trộn kỹ thì bánh của mình nó cũng dễ chai ha. Còn mà kỹ hơn nữa thì các bạn rửa tay, mình dùng tay mình bóp bột ra cho nó tơi và nó mịn đều. Phần bột nó phải mịn vậy nè. Khuấy trong vòng 5 phút giống vậy nữa để cho bột nó lên bong bóng. Đậy kín mình chờ nửa tiếng đến tiếng đồng hồ ha, cho bột nó nở nó dậy lên. Quay trở lại thau bột mình để 1 tiếng luôn á, để cho bột nó nở nhiều thì các bạn nướng lên cái bánh của mình nó mới ngon. Bột nó sẽ có cái dạng vậy nè. Mình nướng bằng cái khuôn trái tim, khuôn sắt. Khuôn này nó có cái lớp chống dính ở bên trong á, các bạn làm nóng khuôn là được. Quét sơn lớp dầu mỏng thôi, cũng không có cần quét nhiều quá đâu. Cái bánh đầu tiên thì các bạn quét, rồi cái bánh thứ hai, thứ ba không cần quét nữa. Khi mà khuôn đã nóng thì mình gót bột vô, đừng có gót cho nó tràn nha, chút bánh còn nở ra thì nó dễ bị ra cái mép bánh nó không đẹp. Mình thấy nó sủi lên vậy nè là thấy cái bánh của mình nở ngon rồi đó. Mình đậy cái khuôn nó lại xong rồi cái mình lật qua. Nướng một mặt vậy nè, cái lật qua lật lại thì mình để ở mức lửa trung bình nhỏ, đừng có cao quá để bánh nó chín vàng đều. Hoặc là nướng cái lò than hồng thì các bạn cũng để than vừa vừa thôi ha. Khuôn này thì mình thấy bền lắm các bạn, mình xài 3 năm rồi đó. Các bạn mua ở trong góc trái video mình để cái hạt sản phẩm bấm vào chọn mua ha. Khi mà bánh nó vàng vậy nè, mình thấy nó vàng vừa mắt thì mình sẽ lấy bánh ra. Bánh thứ hai thì các bạn không cần quét dầu đâu. Trong bột có nước cốt dừa đó, nó cũng có cái chất dầu. Chỉ cần cho bột vô là mình đậy khuôn lại là mình nướng và nhớ là phải lật qua lật lại nha, để bánh của mình nó chín đều, nó không có bị khét á. Bánh của mình nó mới nướng ra là nó sẽ mềm nhẹ. Các bạn cứ để yên qua bên đây, chút xíu nữa nó giòn rụm luôn. Còn nóng thì mình cứ để cho nó thẳng ra nha. Cái bánh này là lúc này rất là giòn luôn nè, nó bể ra luôn rồi đó. Công thức này là mình thấy bánh khi nướng nó giòn, nhưng mà các bạn để nguội thì nó mềm xốp ngon chứ nó không hề bị cứng. Ăn cả tuần lễ luôn vẫn thơm.
Rồi mình nướng tiếp nữa ha. Cứ gót bột vô nướng là mình thấy nhanh lắm các bạn. Các bạn đốt than mình nướng cũng được, nướng bếp ga cũng được luôn, cái khuôn này dễ nướng lắm. Đổ cho nó vừa vừa cái mép bột thôi, rồi cái đậy lại. Khuôn trái tim kiểu truyền thống. Cái khuôn sắt nhưng mà có lớp chống dính á, nên là thấy dễ nướng, bánh nó cũng tróc nữa. Và nó có cái độ dày á, bánh của mình sẽ không có bị khét, mà nó chín vàng từ từ. Thơm lắm các bạn. Làm cách này mình thấy bánh ngon nè. Bánh vàng đều thì mình hãy lấy bánh ra thì nó mới giòn. Còn các bạn nướng mà hơi trắng á, là cái độ giòn nó ít hơn, nó sẽ mềm mềm ha. Nếu mà thích giòn rụm thì nướng cho nó vàng lên chút. Còn mà thích cái bánh mà ăn mềm mềm thì nướng trắng trắng, mà kiểu nào nó cũng thơm ngon hết nha. Bánh mình nướng xong á, thì lấy nó ra để cho nó thoáng vậy nè,它mới giòn. Nhìn cái khuôn bánh thôi là đã hấp dẫn rồi ha. 5 cánh trái tim, thơm phức luôn. Cái viền mỏng á, nó giòn rụm mà. Còn bên trong dày dày á, thì nó có độ xốp xốp. Mình thấy á, mua cái khuôn này có 100 mấy à các bạn, mà xài biết bao lâu luôn, không bị hư gì hết á. Khi nào cần á, mình lấy ra mình nướng ăn. Đây, bánh đã sẵn sàng, chỉ với nửa ký bột mà mình ra nguyên mâm bánh luôn á. Ăn trong vòng 1 tuần lễ nha. Ăn không hết các bạn cứ cho vào hộp đậy kín, hoặc là mình cho vào trong cái bọc á, mình buộc lại rồi mình ăn từ từ. Nhưng mà đừng có để lâu quá, nó dễ bị hôi nước cốt dừa á. Tại mình làm hoàn toàn từ nước cốt dừa. Còn các bạn làm bằng sữa tươi là mình ăn được lâu hơn nữa đó. Đây, bẻ ra cho các bạn xem ở bên trong nè. Ở bên trong là nó xốp và nó có rễ tre li ti nhỏ nhỏ nữa nè. Bánh nó mềm chứ nó không bị cứng, không bị chai bột đâu. Ngon lắm. Độ ngọt là đậm đà luôn nha. Béo cái mùi trứng nữa. Thơm vani, không hề bị tanh trứng đâu. Nước cốt dừa nó càng béo là bánh nó càng ngon. Mình thấy những cái bánh truyền thống của miền Tây á, là đặc biệt phải có nước cốt dừa. Tại vì nhà nào cũng có dừa đó các bạn, nên là mình thấy bánh nào cũng cho dừa vô hết trơn á. Ăn nó mới ngon. Ngọt á thì các bạn có thể gia giảm tùy ý à. Nhưng mà cái lượng nước thì mình dùng vậy là bánh nó ngon nha. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh, các bạn bấm vào góc trái video nha, kênh Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.